Đây chị ạ, đây là cái khóa mà em gửi cho chị. Đây mặc định của nó sẽ là 3 số 0. Đây nó ở cái mũi tên này ạ. 3 số 0. Thế thì khi mình dùng ấy thì chị ấn sẽ ấn ở đây ạ. Ấn ở đây, cứ giữ ở tay ấy, xong kéo ra. Xong rồi cái xe của mình ở vị trí nào, tức là chị muốn dài bao nhiêu ấy thì chị thả tay ra. Đó, chị bấm vào. Đấy, như thế là khóa được. Và khi muốn mở thì mình sẽ ấn cái nút này là mình sẽ mở ra. Và đây là cách đổi số ạ. Khi mà đổi số thì mình sẽ ấn cái này, nó tách một phát. Đó, sau đó mình sẽ đổi và sẽ là 3 số ở đây. Ví dụ như em đổi thành 999 và mình kéo lên là được. Bây giờ mình sẽ khóa nhé. Bây giờ em sẽ trở về 3 số 0. Bây giờ em bấm vào đây để mở này, không được. Đấy, bây giờ em sẽ chuyển về 3 số 9 này. Rút dây rồi cái này.